của sự kết hợp hoàn hảo giữa du lịch và khám phá những điều kỳ thú. Thôi đi, mấy bữa nay toàn là khám phá những điều kỳ thú, không thấy du lịch. Ủa? Đúng á, chính xác luôn á. Thì đây, sắp tới chúng ta được đi khám phá, được đi du lịch rồi. Đó, anh Thiên Dương vừa đi du lịch ở chợ về. Đúng không anh? Chúng ta sẽ đọc lại lá thư yêu cầu của bạn khán giả gửi về chương trình của chúng ta. Gửi chương trình du lịch kỳ thú. Vì công việc tôi hay đi ăn uống ở trong các nhà hàng và đôi lúc được thưởng thức món ăn thịt chuột. Họ thường đảm bảo rằng đây là chuột đồng được bắt từ các miền quê lên. Tôi thắc mắc là có thật chuột ở các miền quê nhiều và đủ để cung cấp nhiều cho nhà hàng trong thành phố như vậy không? Tôi nghe nói là có một chợ bán chuột ở Củ Chi nhưng mà chưa tận mắt thấy bao giờ. Tôi cũng muốn biết làm sao người ta có thể bắt được nhiều chuột như vậy. Mong chương trình giúp tôi tìm hiểu thắc mắc này. Đó, thấy chưa? Hay lắm. Người ta yêu cầu một cái là có du lịch liền. Hôm nay anh Thiên Vương đã được du lịch về chợ Củ Chi, đúng không anh? Xin mời anh Thiên Dương. Thực sự Thiên Vương đi chuyến đi lần này đã học hỏi rất là nhiều về cái quá trình bắt chuột và tìm hiểu là cái chợ chuột ở Củ Chi có thật hay không để mà giải đáp cho cái lá thư mà gửi đến Đỗ An Sống Ảo đã đọc. Đó. Và sau đây chúng ta sẽ xem và chúng ta sẽ thấy là cái kết quả và cái đáp án nó có đúng như những gì mà mong muốn của vị khán giả đó hay không. Chúng ta chờ xem nhé. Hiện tại bây giờ thì Thiên Vương đang trên đường lên Củ Chi và đi cùng với Thiên Vương trong ngày hôm nay đó là một anh chàng rất là quen thuộc với chúng ta trong chương trình du lịch kỳ thú, đó là Mây. Nữa hả Mây? Ủa, hai người này yêu nhau hay sao á? Và một điều rất là thú vị đó là Mây rất yêu thích chuột. Cái thông tin mà em yêu thích chuột là hình như là nó hơi sai sai. Có người nói ra cho anh ăn bạn. Thì cái người sao anh không hỏi em? Miko Lan Trinh nói cho nên trải nghiệm này là phải cho em. Ở chợ chim chuột nè, chim quá trời. Trời ơi. Wow. Một đống chuột. Thôi bây giờ mình vô mình hỏi đi. Em trải nghiệm mà được. Dạ không, của anh. Không. Rồi. Ủa, mời em. Không, em là biên tập, em là Không, không sao, không sao. Yên tâm, em cứ vô đi. Nhanh lên. Ủa chị cho em hỏi số chuột này là chị bắt ở đâu? Mua của người ta lại. Ủa chứ không phải chị bắt hả? Sao vậy? Bạn hàng ở dưới Long An đem lên đây, mình mua của người ta mình cân mình bán lại cho em đi, bắt thời gian đem bán. Sao em đâu bắt? Vậy chị có biết ai ở đây không hay là toàn bộ đây là từ Long An hết vậy? Cái này là ở Long An không à? Long An vậy đi ngược hướng xuống xa lắm. Kiếm chỗ là mọi người mà bắt chuột ở đây nè. Cảm ơn chị Diêu. Đó, đây lại có thêm rồi. gian nữa nè. Ý. Chú ơi, cho con hỏi, gần đây có người bắt chuột này Không, thì Long An đem qua không à. Vậy hả? Rồi cảm ơn chú nhiều. Rồi giờ ở đây toàn chuột nhập từ Long An về không. Ê, hả? Phải bẫy chuột vậy? giống lắm hả? Em chào anh. Xin lỗi cho em hỏi anh tên gì ạ? Tên Thành. Anh chuẩn bị đi bắt chuột sao anh? Đúng rồi. Chuẩn bị đi ra ngoài đó gài nè. Thế bây giờ anh có thể dẫn tụi em đi bắt chuột được không? Về cũng Căng. Nói lần đầu tiên Ủa, mà sao chuyển qua Thiên thằng Vương Mây đi luôn rồi? đi theo một người địa Con phương hỏi đó, mày hỏi muốn đi bắt chuột đó tới giờ. một trải nghiệm lần đầu tiên trong đời. Sao anh nhìn anh biết ngay có mấy cái lỗ này ta? có hang, có cái đường cỏ đi á. Mà là mình cứ me theo mấy cái lỗ đó mà mình đặt. Mình bẫy đường đi mà. Cái này đâu cần ngồi đâu. Nghe đường đi nè, bỏ vậy là nó chạy vô là dứt nó. À. Còn sao nó thấy mình đây chơi ăn cái. Bây giờ em thực hành kiếm ha. Nó đi ngay lần đó là thấy nào cũng có. Đây nè, phải đây không? Ngon nè. Ồ, giờ Mây biết phân biệt luôn rồi. Ghét thật. Đường mòn của chuột cũng giống như đường mòn của người thôi. Đó. Ngon lành. Rồi, đặt xuống đi. Sập ra chuột nó vô sập dưới miệng. Ví dụ mình đặt bẫy như thế này rồi bao lâu thì mình đi kiểm tra bẫy một lần anh? Ví dụ như Xuyên á thì khoảng 9 giờ đi thăm lần. 9 giờ tối nay. 9 giờ đi thăm cái. Rồi xong á, nếu mà rảnh á thì 2 giờ đi thăm cái nữa. 2 giờ là 2 giờ. 2 giờ đêm á. 2 giờ đêm. Rồi còn nếu mà làm biến thì để tới sáng luôn cũng được. Thế thì bây giờ anh có thể chỉ em cách con chuột đồng và con chuột cống mà trong thành phố nó khác nhau chỗ nào không? Bây giờ nếu mà chuột đồng và chuột thành phố á, nó khác nhau có một cái như nè. Thường thường chuột thành phố là người ta kêu là con chuột cống lan. Dạ, chuột cống lan. Cống lan là nó không có lông mà bằng giò nó lại trắng. Thế còn con chuột chuột đồng là cái chân nó màu hồng hay sao? Màu hồng màu đen.
Màu hồng hoặc là màu đen. Chuột đồng của mình đó là thịt nó rất là hồng. Còn con chuột cống á, khi mình lột da là nó trắng phao. Nhưng mà bây giờ em đang nghĩ là không lẽ mình ở đây tới 8 với 9 giờ tối. Hên xui. Giờ mình vô coi đào đi. Có mấy hang nhà mình. Thì mấy hang đào hả anh? Đào, nếu mà đào không được thì sao? Thì đào đi mấy đống lúa nè. Có đường đi. Có dấu nữa không? Mà không biết nó có hay không. Em tưởng nhẹ hả? Đào đi mày. Hay da. Cố lên. Hay da. Cố lên. Hang này có, hang này có. Có kìa ơi. Thấy không, thấy không ơi. Thấy không, thấy không. Thấy không, anh Dương quay được nó không? Không. Nhanh lắm. Nó chạy cái dèo đó mà, chút xíu à. Không chịu me. Mày lên đào cho. Vậy là con chuột này nó ra rồi. Trời, đáng lẽ là nãy ghi hình được con chuột chạy ra rồi. Mà anh Dương anh sợ chuột. Anh sợ chuột cái gì? Vậy chứ sao tự nhiên chuột chưa kịp ra anh chạy mất rồi. Nó phóng cái dèo. Anh phóng cái dèo. Anh bị giật mình. Giật mình mà kêu không sợ. Anh không có sợ. Trong cái rơm mà người ta đã gặt rồi thường thường có chuột nó mót lúa trong đó ha. Vậy chui vô đó đập ha. Đó, đập cái con chuột nãy anh Vương thả đó. Nói gì vậy? Giờ anh đập em trước ha. Ở đây đẹp quá. Rất đẹp. Canh ở đây nè để nó chạy ra mất á. Thấy rồi. Đâu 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 đâu. Đâu đâu đâu. Thấy chưa đâu. Anh mới thấy nó động đậy đây mà. Được chưa được chưa được chưa. Được chưa. Ui. Hay ta kìa. Ấy da thục. Từ từ. Nè, Quốc đi. Đập. Trời ơi. Hay quá, thêm con nữa kìa. Ông mày hả? Vậy làm đi. Tất nhiên là hôm nay là mình đã hoàn thành việc tìm hiểu là ở trên Củ Chi có cái chợ bán chuột hay không. Và đã có đúng không? Đúng rồi. Và chúng ta đã trải nghiệm là bắt chuột như thế nào. Tất nhiên là bẫy chuột thì như anh Thành đã nói là tới tối mới có được. Nhưng mà mình may mắn là mình ra cái cánh đồng mà người ta mới vừa gặt. Đi 3 người bắt được 6 con chuột về, này khỏi quýnh lộn nè, người 2 con. Thế là hôm nay anh có một bữa chuột giờ lột đó. chuột bánh mì hả? Roti á. Roti, bánh mì. Cuối cùng anh Vương có ăn chuột không? Ở đây là được 6 con chuột. Hỏi anh có biết chế biến không? Anh không biết chế biến, giờ anh đi làm chưa về. Thế là lỡ. Cái chợ chuột mà trên Củ Chi á, mình cứ tưởng là khu chợ đó nó sẽ tập trung sẽ rất là nhiều. Nhưng mà khi mà lên đó thì Thiên Vương và May đã lên và thấy là cứ cách khoảng cỡ gần 200 thước mới có một gian hàng bán chuột. Theo anh thì có đủ để cung cấp cho các nhà hàng để làm Anh nghĩ chuột không? đủ cung cấp, tại vì khi mà anh hỏi anh Thành á, thì anh Thành có nói là con chuột có thể đẻ ra rất là nhiều con và cái thời gian mà để nó sinh sản rất là nhanh. Hơn nữa là cái lượng chuột không phải là ở Củ Chi không, mà là người ta nhập từ Long An lên nữa. Đó. Với bên cạnh đó thì Thiên Vương đã tìm hiểu được một cái nữa là phân biệt được chuột ở đồng và chuột ở thành phố nó như thế nào. Đúng rồi. Vậy là coi như là hai nơi là Củ Chi và Long An là chủ yếu là cung cấp chuột cho khu vực thành phố mình. Đúng rồi. Vậy là sau chuyến đi có Ninh Vương thì Xanh có thể kết luận rằng là thật sự là có cái chợ chuột Củ Chi. Đúng rồi. Và người ta lấy chuột đồng là thật sự và có rất là nhiều nguồn cung cấp từ Long An là từ mấy cái tỉnh lân cận nữa để có những cái nguồn chuột và cung cấp cho các nhà hàng. Như vậy thì anh Thiên Dương cũng đã hoàn thành khá là xuất sắc. Đáng lẽ phải cho May tràng pháo tay. Còn bây giờ thì mình đến với lại nhiệm vụ của anh May Lơ Lãng. Một nhiệm vụ rất là đơn giản và sẽ thanh giao cho May. Đó chính là May phải tập luyện và tìm ra phương pháp để chạy thắng vận động viên chạy chuyên nghiệp. Mọi người có nhìn thấy là May ngày hôm nay nhìn rất là gọn gàng hơn sau khi nhận nhiệm vụ không? Chắc là một tuần lễ vừa qua là May cực lực tập luyện rất là nhiều đúng không May? Nói đi May, nói. Dĩ nhiên là với cái nhiệm vụ đó là mình phải tập luyện rồi. Nhưng sao để mà thắng được một vận động viên chuyên nghiệp, đó là một điều gần như không thể. Nhưng gì? không có nhưng. Đó, gọn vậy luôn hả? Rồi thôi lên một
đi. Không có nhưng thì tôi biết là kết quả nó sẽ là như thế nào rồi. Sĩ Thanh Bằng đưa ra những cái nhiệm vụ mà bất khả thi không? Đúng rồi, nữ hoàng sống ảo mà. Thực ra thì cái nhiệm vụ này không phải là một nhiệm vụ bất khả thi. Sĩ Thanh đã từng thấy một clip trên YouTube về một bạn đã nghĩ ra và quay lại clip này, và cách thực hiện của bạn đó đã chiến thắng một vận động viên chạy chuyên nghiệp thật sự. Vậy sao không đưa từ trước đi? Ủa nghĩ sao mà đưa bạn mày bắt trước rồi có gì vui để mà làm? Đâu vấn đề là ở chỗ đó. Nói cho May. Cái gì vậy May? Tới phần mình nói chưa? Đây là lần thứ 2 May đi thực hiện một cái nhiệm vụ của nữ hoàng sống ảo. Và muốn biết May đã thực hiện nhiệm vụ như thế nào và May đã áp dụng phương pháp gì. Xin mời xem clip ạ. Có bí quyết giúp một người bình thường có thể chạy ngang bằng, thậm chí là chiến thắng một vận động viên chạy chuyên nghiệp. May có 3 phong bì. Các phong bì tiếp theo sẽ chứa gợi ý. Nghĩa là bây giờ mình thực sự tập chạy bộ 100m chắc là tầm 5 phút nhỉ. Đi thì hồi xưa chạy nhiều nhưng mà bây giờ mấy năm không chạy gì cả. Đã beo lên, đã lười nữa. Ngày xưa là mình chạy kém nhất lớp rồi. Bây giờ phải chạy thi vận động viên nữa, sao chạy? Vạch đi, đi đánh dấu đi. Trời ơi, bất thường. 2 1 chạy. Trời ơi, chạy kìa. Phải rủ người nào khỏe hơn mình chứ. Có thể thấy được những cái khó mở nó rung rinh. Thở xong chưa? Nè. Xin lỗi các bạn vì Adi đã không thể nói được nữa. Thời gian chạy của Adi là 16 giây 82. Lâu lắm không chạy ấy thì cái phổi của mình nhé nó không quen thở theo kiểu như thế, thì nói chung là cứ thở nha là nghe. 3 2 1 bắt đầu. Trời ơi, chạy đi đâu vậy? Trời ơi, chân cẳng là ủng hỏng. Đây thấy chưa, cái phổi ấy cảm thấy kiểu như khó chịu ấy, đúng không? Thời gian của mày là 16 giây 2%, vẫn giỏi hơn Adi. Nhau quá ha. Được á, bạn hàng chỉ là bạn thân. Hai bạn ra dấu hiệu với nhau luôn mà không ai hiểu luôn. Sự ơn không mà muốn thi với người ta ấy. Chứ bây giờ với cái thời gian như thế này mày ạ, xấu hổ. Biết xấu hổ hả? Là thay vì là đường thẳng thì mình phải vẽ một cái đường như thế này. Phương pháp chạy đường zigzag hả? Đây nè, hồi nãy mình khắc phục cái đường chạy này thì mình sẽ hơn vận động viên. Vận động viên chắc chắn sẽ chạy nhanh hơn mình ở những khúc này đúng không? Những đoạn cong như vậy nè là vận động viên họ sẽ bị chậm lại đúng không? Nhưng mà tới những đoạn thẳng này họ sẽ chạy nhanh vượt qua mình. Nhưng mà nếu mà họ chạy nhanh tới đoạn này Thắng không kịp. họ rất dễ lao ra khỏi đường. Lâu Họ lao ra họ phải mất thời gian họ quay lại. Mình thì không mất thời gian quay lại. Ví dụ này là họ mất 1% 2% thôi. Thì trong thể thao 1-2% giây cũng làm nên chiến thắng. 3 2 1 bắt đầu. Cái này mình chạy cũng không nhanh được. Nếu phải tập luyện nữa. 7 giây. Ok chưa? Rồi. Thế là Thật ra là bởi vì đoạn đường đã được rút ngắn. 1. Chứ không phải 100m hả? Chưa Trời ơi, sao anh chạy chậm quá vậy? Trời ơi, May ơi. Đang thử nghiệm các kiểu chạy khác nhau. Chậm hơn Adi 8%. Trời ơi. Về cơ bản cắt góc ấy, lại là dừng, nhảy, bước, nhảy. Và ở đây thì gần như chạy một bên ấy, không chạy thẳng và quay, mà cứ chạy như thế này, nghiêng ra như thế này, mày hiểu không? 3 2 1 bắt đầu. Nói chung là càng chạy thì càng đuối thì càng mất Vẫn không bằng. Bây giờ cứ chạy mà đừng suy nghĩ. Cứ coi như là
Có như là con chó đang theo đuổi mày. Ví dụ Thank you. Chạy đảo chân và xoay lắc người. chạy đảo chân, xoay lắc người. Đảo chân nghĩa là sao? Không hiểu. Đi không biết. Đảo chân là sao? Thì kiểu như đi làm ấy. Mình nghĩ là mình nên về. Mình đã tập, mình đã biết. Giờ này ấy, team vận động viên mà bây giờ là 7 giờ tối rồi. Vận động viên đang ăn tối cùng gia đình. Thì vấn đề này, hôm nay mình không thể nào tìm được ai cả rồi. Thế mình nghĩ là mai đi. Mai ban ngày ấy, tìm một người vận động viên. Vậy được, tưởng bỏ cuộc luôn. Và chạy như thế. Mà không nói về người ta, về cái kỹ thuật của mình. Ok, vận động viên chạy theo kiểu bình thường, mình chạy theo kiểu của mình. Ok. Xin giới thiệu với các khán giả, đây là anh Vương Thiện Nhân, là vận động viên chạy bộ của Trung tâm Thể dục Thể thao Thống Nhất. Bây giờ mình nghĩ sao mình thắng được. Cái nhìn này. Body này, body này. Mày nghĩ sao? Chân này với chân đó. Nhắc cái chân này lên tí. Thấy chưa? Mình chưa chạy mà mình biết ai thắng. Thì bây giờ chạy thử một cái nhá. Chạy thử à? Không, chạy thi thật đó chứ. Thế là xin mời. Suy nghĩ, tập trung. Vì mày biết mà, cái này chắc là mình thắng thôi. Anh phải thua. Đấy. Tập luyện, mình đã tập luyện rất nhiều về cái đường chạy này. Ủa, ai đi có tập không vậy? Trong lý thuyết. Đi bật máy tính và vẽ rất là nhiều và suy nghĩ rất là nhiều. Ủa vậy hả? Đấy. Nghĩa là vật lý học hả? Hay gọi là gì nhỉ? Vật lý học. Nghĩa là vẽ cái sức, cái này cái kia gió, rồi cái này cái kia dày, tất cả mọi thứ. Cả hai sẵn sàng. Ủa để cha đi chạy không phải Mai chạy hả? 2 Từng người một. 3 bắt đầu. Ủa đúng là vận động viên chuyên nghiệp họ. Trời, chúc mừng. Khổ quá. Đi sẽ chạy một lần với anh, rồi một lần chạy với anh, rồi một lần nữa, rồi mình thắng. Ok. Trời ơi, chiêu sau. Không, chiêu này là hợp lý. Một phát cuối cùng của em nha. Chiêu sau. Sau đó em nhập viện. Người ta có tìm phương pháp để thắng vận động viên chuyên nghiệp chứ đâu kêu là làm mệt người ta. Cái đó cũng là một phương pháp. Không được làm mệt anh Thiện Nhân đẹp trai. 1 bắt đầu. Ông qua đi em làm gì vậy? No. Thông báo anh Nhân đã tốn nhiều sức lực cho nên là lực chạy đã hơi giảm sút. Kết quả bạn Nhân là 9 giây 71. Số giây của Adi là 12 giây 86. Kém bạn Nhân 3 giây 15. Thế không nói. Thôi không nói nữa. Mày chạy đi nhanh. Nhanh. Anh Nhân ơi, anh chạy đợt vừa rồi mệt lắm thôi, có gì cứ bớt lại nha, không cần phải chạy hết sức đâu nha. 3 2 Cũng là một phương pháp. Bắt đầu. Kìa, người ta năn nỉ kìa. Ê, hình như gần á. Ê, cố lên, trời sao quay kêu cái khúc kia. Người ta đảo, người ta đi vòng. Mày. Cái khúc kia khúc Hình cuối như sao đảo dữ vậy? Anh Nhân thì hơi mệt. Nhưng mà mày thì còn mệt hơn nhiều. Thời gian của anh Nhân 9 giây 40. Không, vẫn còn khỏe chứ. Khỏe hơn hồi nãy. Giảm. Còn của mày là 2 giây 97. Thì bây giờ không phải là 2 giây mà là 2 giây rưỡi. Nhưng mà dù sao ở đây khác nhau chỉ có 2 giây. Người ta nói rất đúng. Chạy theo kỹ thuật mặc dù mình không tập nhưng vẫn có thể ngăn lại cái rút ngắn lại khoảng cách được. Khoan, từ từ, có câu này nãy giờ mày chưa hỏi là không biết bạn Nhân mà tập chạy được bao nhiêu năm rồi hả? 10 năm. 10 năm. Mày 10 năm mà chạy ở đây này. Vậy là chạy chỉ kém hơn làm 2 giây, 1 giây. Chúc mừng mày, mình giỏi lắm. Chung cuộc vẫn chưa thắng được người ta.
Và chỉ rồi, là rút xí, ngắn xí, được xí. cái khoảng cách thôi. Cho mày nói. Mày cũng đã, thật ra cũng đã xem được cái clip ấy rồi. Cái phương pháp mà mọi người thấy là mày phải chạy mà phải lắc người á, đảo người, lắc người á. Đó, mày tập luyện theo đúng phương pháp đó. Nhưng mà có một vấn đề đó là trong cái clip ấy, cái chàng thanh niên ấy nó tập luyện trong vòng nửa năm. Và mày thì chỉ có nửa tuần để luyện tập, cho nên cũng dĩ nhiên phải có một sự khác biệt. Chốt lại là mày lười thôi. Tôi mà không bị tim thòng thì tôi làm cái điều đó tôi ăn chắc. Tôi biết rồi, một người tim thòng, một người trẹo chân. Tôi biết cái dàn nam bên này nó như thế nào rồi. Cái anh vận động viên đó khi mà anh nhìn thấy cái đồ hình mà chạy đó thì ảnh có cảm giác của anh như thế nào? À, đây lại là một sai lầm của May nữa. May đã mời một anh vận động viên rất là xuất sắc. Và thật ra May quên mất một điều là anh ấy ngoài chạy đường trường ra thì anh ấy còn là vận động viên chạy 10 môn phối hợp nữa. Cho nên là thật ra cái đường zigzag đó là Anh cũng biết luôn anh á. biết rồi, cái kỹ thuật anh biết rồi. Cái này là tôi thấy là anh làm rất là thành thục. Nhưng mà phương pháp đó thật sự là đã thành công. Bởi vì ban đầu á là mình nhắm á với anh đó là mình sẽ thua anh ấy ít nhất là 4 giây. Nhưng sau một thời gian luyện tập thì chỉ thua anh ấy có 2 giây thôi. Chỉ cần luyện tập thêm nữa thì mình có thể sẽ bằng được anh ấy trong cái đường chạy zigzag ấy chứ không phải là trong cái đường trường. Một điều quan trọng nữa, Thủ Thanh muốn thám tử của mình có cái sức khỏe dồi dào hơn. Chắc chắn là May đã giảm được số lượng mỡ. Hết mỡ rồi. tuyệt vời, rất là đẹp. Tiếp tục thì chúng ta sẽ đến phần rất đặc biệt, đó là phần bình chọn coi hai thám tử hôm nay ai sẽ là người mang về chúng ta một cái chuyến đi hết sức là thú vị và độc đáo. Chúng ta sẽ bình chọn cho anh Thiên Vương trước. Có cảm giác là chỉ bình chọn cho May không hay sao? 1, 2, 3. Trời ơi! Nói chung là ở cái phim trường này chỉ có em ủng hộ anh thôi đó anh Thiên Dương à. Anh chỉ có bỏ công đi theo cầm cái máy quay cho May thôi, còn Anh tất cả hiểu mọi mà. chuyện là May làm. Tại vì tội nghiệp anh sờ chuột. Anh không có sợ chuột mà. Còn Bây cho May giờ tới May. 1, 2, 3. Dĩ nhiên mình nhiêu đó là đủ rồi. May lần này cũng đâu có thắng được vận động viên chuyên nghiệp đâu. Thật ra thắng hay không quan trọng, quan trọng là vấn đề bạn ấy đã nỗ lực. Thì chúng ta sẽ trao huy chương này cho May Mộng Mơ nào. Ủa nhưng mà Chúng ta sẽ tiếp tục chương trình trên tay Sĩ Thanh là 2 nhiệm vụ cũng như 2 yêu cầu của 2 bạn khán giả tiếp theo. Sàn đầu tiên có gửi chương trình du lịch kỳ thú. Lò vi sóng hiện nay rất phổ biến trong các gia đình và rất thuận tiện trong việc chế biến thức ăn. Tuy nhiên, có một số người nói rằng không nên cho trứng sống vào lò vi sóng. Đề nghị một thám tử kiểm chứng thông tin tại sao là như vậy để đưa ra khuyến cáo với mọi người. Sẽ tiếp tục luôn nhiệm vụ thứ 2. Xin chào chương trình du lịch kỳ thú. Tôi rất nhiều lần đọc và nghe được thông tin về kỷ lục gia Xuân Diệu có khả năng đặc biệt thổi tắt nến bằng mắt và phun sữa hoặc nước bằng mắt. Tôi muốn nhờ các thám tử của chương trình kiểm chứng tận mắt những điều trên là có thật hay không, có thủ thuật gì. Thứ hai là kỷ lục Guinness Thế giới ghi nhận Mike Morrow ở Vancouver, Canada đã phá kỷ lục việc phun sữa bằng mắt có độ dài đạt được là 2,615 mét. Đề nghị thám tử kiểm tra chính xác kỷ lục của anh Văn Diệu là bao nhiêu, có thể vượt qua được kỷ lục Guinness trên hay không. tôi xin xung phong làm nhiệm vụ thứ 2. Tại tôi biết các bạn kiểu gì cũng sẽ đùn đẩy cho tôi cái trách nhiệm ở cái nhiệm vụ đầu tiên là bỏ quả trứng vô lò vi sóng ha. Xin lỗi tim thòng ha, không có dám đứng đó ha. còn chưa chữa được ta. Đó, cho nên là tôi sẽ xung phong để đi khám phá Văn Diệu đã làm điều đó như thế nào. Hay. Còn cái nhiệm Toàn vụ đi mà tìm. bỏ trứng vô lò vi sóng là Miko cũng thắc mắc lâu lắm rồi. Bỏ trứng Miko với lại làm đi. thậm chí là bỏ con cua vô lò vi sóng nữa. Còn sống á hả? Là nó sẽ có những cái tác động rất là ghê gớm. Nhưng mà em thấy là cái tác động ghê gớm này thì không nên cử một cái người nữ cũng như là một cái người già mà đi thì nó sẽ nguy hiểm. Cái hướng sắp tới nó tới đâu rồi đó. Thì đó, mình nên cử một bạn trai trẻ Hình như tôi biết luôn. làm cái trứng đó, đúng không anh? Chính xác. Tức là thám tử mỹ nữ và thám tử già nua đã quyết định chọn thám tử Tô Nghê May để thực hiện chương trình bỏ trứng vào lò vi sóng. Thì Tôi quá quen với cái tình huống này rồi. May ngu nghê. Thương mà, thương. Chốt lại May ngu nghê làm nhiệm vụ 1, bác Tô Toàn Năng làm nhiệm vụ thứ 2. Vô tim thòng. hôm nay Sĩ Thanh cực kỳ là vui vì thám tử của Sĩ Thanh rất là năng nổ và nhiệt tình. Tới đây thì chương trình cũng đã kết thúc. Chúng ta chờ vào tuần sau hai thám tử có làm nên khoai nên rau gì không? Là nên ngô nên khoai. Nè, Sĩ Thanh xin mời quý vị khán giả
hãy thứ năm hàng tuần vào lúc 22h40 hãy bật TV trên HTV7 để đón nhận chương trình du lịch kỳ thú nhé. Và các bạn khán giả ơi, nếu như mà có bất cứ một cái thắc mắc hay là một cái yêu cầu đề nghị gì muốn chúng tôi thực hiện thì hãy gửi đến cho thư ký đặt 4 anh em thám tử chúng tôi để thực hiện nhiệm vụ cho các bạn. Và nên nhớ là những thám tử ở đây chuyện gì cũng có thể làm được. Nếu đã lỡ bỏ qua chương trình trên TV thì các bạn có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media và subscribe nhé. Yeah, xin chào và hẹn gặp lại. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.